Chào các bạn, trong bài ngày hôm nay chúng ta sẽ đi vào thảo luận về cái cách chúng ta tạo ra một cái sự mượt mà về mặt thị giác ở trong cái công đoạn dựng phim, không chỉ là phim điện ảnh mà còn tất cả các thể loại video, chẳng hạn như là phim quảng cáo, à, MV, hoặc là các cái thể loại phim ảnh, phim ngắn, thời sự, phóng sự các thứ thì đều có thể áp dụng các cái tính chất này. Và ở đây thì cái tính chất này mình cái tên gọi nó là cái dòng chảy thị giác của cái video của chúng ta, và ở trong tiếng Anh gọi là visual flow. Và hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu xem là cái cách chúng ta sẽ tạo ra cái dòng chảy đó ở trong video của mình bằng các yếu tố như thế nào. Thì trước khi vào bài, mình cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Mong là các bạn tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng những nội dung mới cho chúng ta. Và các bạn nhớ là tất cả những cái software, plugin, stock footage mà mình sử dụng ở trong các bài của mình thì đều có gắn link download trong phần mô tả của video, thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download ha. Rồi thì cái bài hôm nay thì mình chỉ nói về cái yếu tố thứ nhất là các cái đoạn cắt là cut. Còn những cái yếu tố khác chẳng hạn như là các cái chuyển cảnh transition, các cái chuyển cảnh nghệ thuật, các chuyển cảnh make-up, rồi cách giữ cái sự liên tục continuity, thì những cái nội dung này mình sẽ nói trong những cái bài khác, và ở trong cái khóa học dựng phim của mình có ở trên kênh Tuấn VFX thì các bạn có thể xem thêm về các nội dung đó ở trên kênh của mình. Thì ở đây đầu tiên là mình sẽ đi vào nói về cái dòng chảy thị giác. Thì đây như các bạn biết là trên cái dòng thời gian của chúng ta, khi mà chúng ta có một cái video, và trên cái dòng chảy, trên cái timeline, cái dòng thời gian của mình, từ giây số 0, giây số 1, giây số 2 vân vân, thì khi mà chúng ta dựng phim, đúng không, thì tức là chúng ta đang ghép các cái cảnh quay lại với nhau. Thì mỗi cái ô này mình tượng trưng cho một cái cảnh quay đi ha. Đấy. Và khi mà chúng ta sắp xếp các cái cảnh quay này lại với nhau, tức là chúng ta đang tạo ra một cái nội dung gì đó bằng cái video của mình, đúng không? Và các cái nội dung này nó có hợp với nhau hay không, nó có tạo ra một cái sự nhuần nhuyễn, một cái sự mượt mà về mặt hình ảnh, về mặt thị giác hay không, thì cái đó mình gọi là dòng chảy thị giác. Nó giống như là một cái dòng suối. Khi mà chúng ta nhìn vào cái dòng suối nước chảy thì các bạn thấy là nó đều chảy theo một hướng nhất định, đúng không? Không có dòng suối nào mà chảy theo hai hướng. Thế cho nên là các cái dòng chảy này của mình ta hy vọng nó sẽ theo một cái hướng nào đó thống nhất, đồng đều với nhau, nó tạo ra được một cái thể thống nhất và cái sự thẩm mỹ cũng như là cái hiệu quả truyền đạt thông điệp cho cái video của mình. Thế thì ở đây chúng ta có các cảnh quay của mình được sắp xếp cạnh nhau, và khi mà chúng ta sắp xếp các cảnh quay cạnh nhau như thế này thì chúng ta đã vô tình tạo ra một cái yếu tố đầu tiên trong cái dòng chảy thị giác của mình, đó chính là các cái đoạn cắt, được gọi là cut, đúng không? Cứ mỗi cái việc chuyển đổi từ cái cảnh quay này sang cảnh quay kia thì nó gọi là cut. Và cái việc mà chúng ta chọn lựa cái thời điểm để cắt, chọn lựa cái cách cắt như thế nào, cắt đột ngột hay là cắt theo dạng make-up, dạng khớp hình, khớp hành động, khớp bối cảnh vân vân, thì nó cũng đã vô tình nó tạo ra cái sự mượt mà, cái sự nhuần nhuyễn ở trong đó, và tức là nó cũng góp phần vào cái dòng chảy thị giác của mình. Đó là cái yếu tố thứ nhất. Yếu tố thứ hai là giữa các cái đoạn cắt của chúng ta, thì như các bạn đều biết trong các phần mềm dựng phim thì chúng ta có các cái transition. Thì các cái transition này nó là cái điểm nối giữa, giống như cái cầu nối giữa các cái đoạn kết của mình, nó làm mượt cái đoạn kết của chúng ta, giống như là cái loại dầu máy, nó giúp cho cái máy móc của chúng ta nó vận hành trơn tru. Thì cái transition nó cũng chính là một cái liều thuốc bôi trơn như vậy, và cái này mình gọi là transition. Thì ở đây trong cái bài transition của mình ở trên kênh thì các bạn sẽ thấy là không phải lúc nào chúng ta cũng cần áp dụng các cái hiệu ứng transition nó lòe loẹt. Thì trong các cái phần mềm dựng phim thì như các bạn đều biết là chúng ta có rất là nhiều các cái hiệu ứng transition. Ví dụ như trong Premiere đơn thuần thôi chúng ta đã có rất là nhiều các cái hiệu ứng transition mặc định rồi, chưa kể là nếu mà các bạn có cài thêm các cái bộ transition ở bên ngoài thì sẽ còn có rất là nhiều các cái hiệu ứng chuyển cảnh trong đó nữa, được chưa? Thì những cái hiệu ứng này mặc dù là nó không có gì là xấu,
nhưng mà về mặt nghệ thuật thì nó không phải là một cái gì nó quá quá nghệ thuật. Và thường là trong điện ảnh hiện đại ngày nay thì các bạn sẽ thấy, ví dụ bạn xem phim phim truyền hình hay phim điện ảnh thì cũng vậy, chúng ta sẽ thấy là người ta rất là ít sử dụng các cái chuyển cảnh lòe loẹt hoặc là các hiệu ứng quá màu mè trong các đoạn chuyển cảnh này, mà đơn thuần người ta chỉ sử dụng các đoạn cut. Và cái chuyển cảnh này sẽ được thực hiện bằng cái việc khớp các cái yếu tố chẳng hạn như là make action, đúng không, make background đấy, rồi make âm thanh đấy, vân vân. Và những cái mà khớp nhau như thế này cũng vô tình nó tạo ra cái dòng chảy thị giác cho mình. Rồi, và cái cuối cùng, yếu tố thứ ba mà tạo nên cái dòng chảy thị giác của chúng ta, đó chính là cái nội dung trong từng cái cảnh quay của mình. Và cái nội dung này thì mình gọi là continuity, tức là cái sự nối tiếp giữa cảnh này và cảnh sau. Nói đơn thuần, ví dụ trong cái cảnh trước diễn viên của mình mặc áo màu xanh dương, thì trong cảnh quay sau thì diễn viên chúng ta cũng phải mặc áo màu xanh dương. Chứ nếu mà diễn viên chúng ta đổi sang áo màu đỏ thì tức là đó là một sự bất liên tục, discontinuity. Thế cho nên ở đây thì để đảm bảo cái tính liên tục giữa các cảnh quay thì cái này nó còn phụ thuộc vào cái quá trình sản xuất của chúng ta, quá trình chúng ta quay phim, nó không hoàn toàn phụ thuộc vào phần dựng phim ha. Nhưng mà ở đây thì mình cũng đưa nó vào đây tại vì nó cũng là một cái yếu tố rất quan trọng để tạo ra cái dòng chảy thị giác. Nhưng mà cái yếu tố này thì nó không hoàn toàn là được định đoạt bởi cái người dựng phim như chúng ta, được chưa? Rồi, như vậy tóm tắt cái yếu tố tạo nên cái dòng chảy thị giác để cho chúng ta thấy là nó sẽ có 3 yếu tố: cut, transition và content, tức là continuity. Thì như mình nói là về phần continuity thì các bạn có thể xem thêm video của mình để biết thêm các quy luật 180 độ, quy luật 30 độ, cách quay như thế nào để giữ cho các cái bối cảnh nó đồng nhất với nhau, nó không có bị đảo chiều, nó không có bị chật về mặt thị giác. Thì đây là những cái yếu tố rất là quan trọng, quy luật rất quan trọng khi chúng ta làm phim. Hoặc là những cái yếu tố về matching, tức là khớp tia nhìn, khớp level, khớp góc máy, vân vân. Thì các yếu tố này rất là quan trọng. Tuy nhiên thì đây là một cái phần hẳn rất là quan trọng và rất là nhiều, cho nên các bạn có thể xem thêm cái video này ở trên kênh của mình hoặc trong khóa học dựng phim của mình. Rồi, còn hôm nay thì mình sẽ đi vào nói về cái yếu tố thứ hai, đó chính là cut. Được chưa? Để chúng ta tạo ra cái dòng chảy thị giác. Thì cái cut của chúng ta như mình nói hồi nãy là nó được tạo ra như các bạn thấy trong các phần mềm dựng phim, là bằng cách chúng ta đưa các cái video, các cái cảnh quay sát vào nhau, nó tạo thành những cái chuyển từ cảnh này sang cảnh kia, và cái chuyển đó nó gọi là cut. Thì bất kỳ, cho dù là một bộ phim phức tạp hay là một phim đơn giản, hay là một phim truyền hình, hay là một cái vlog, hay là bất kỳ một cái video nào, thì cái level nó có thể cao thấp, nhưng mà cái cách nào mà chúng ta cắt dựng thì nó cũng tương đồng như nhau. Chúng ta đưa các cái cảnh quay liền mạch với nhau, sát vào nhau, và tự thân cái cách sắp xếp đó nó sẽ tạo ra cái ý nghĩa. Ở đây thì mình lấy ví dụ, chẳng hạn chúng ta có hai cảnh quay A và B, chúng ta quay được hai cảnh A và B, thì ví dụ mình có hai cảnh quay A và B, thì nếu mà những cách phối hợp chúng ta dùng toán tổ hợp chẳng hạn, chúng ta sẽ thấy chúng ta có cách đầu tiên là cảnh A không, cách thứ hai B không, đúng không? Sau đó thì A nằm trước, B nằm sau, tức là cảnh A nằm trước, cảnh B nằm sau, và sau đó chúng ta có cảnh B nằm trước, cảnh A nằm sau chẳng hạn. Thì chỉ riêng các bạn thấy là cái cách sắp xếp một cảnh và hai cảnh như thế này nó cũng đã lên được 4 trường hợp. Thì bây giờ ví dụ với cái số lượng shot nó nhiều hơn, chẳng hạn như là tất nhiên là khi chúng ta quay chúng ta sẽ còn có rất nhiều 30 shot, 50 shot một cái chuỗi hình. Thì bây giờ làm sao để mà chúng ta phối hợp một cái khối lượng lớn như vậy mà nó vẫn có cái ý nghĩa mà chúng ta muốn. Nói như vậy không phải là để chúng ta cảm thấy cái số lượng nó quá nhiều mà chúng ta bị nản, mà chính là để cho chúng ta thấy là có rất nhiều cách để mà phối hợp các cảnh quay với nhau, và có thể cách này nó mang lại một cái ý nghĩa khác, nhưng mà cách khác, một cái cách phối hợp khác nó sẽ có một cái ý nghĩa khác. Thì ở đây ví dụ chúng ta có một cái
cảnh quay. Ví dụ ở trong phim Star Wars, và cái nhân vật Yoda của chúng ta ở đây là tất nhiên các bạn đều biết là nhân vật tốt, và ông ấy đang đi vào để cứu hai cái người đang nằm ở trên mặt đất ở đây, và phải chiến đấu với một cái kẻ xấu, đó là nhân vật Dooku của chúng ta. Và sau đó thì hai người có màn đấu phép, đấu sét, và sau đó là một màn đấu kiếm ánh sáng. Cuối cùng thì nhân vật xấu của chúng ta đã phải hất đổ một cái cây cột để mà hại hai người của mình. Và khi đó thì nhân vật Yoda, tức là người tốt, người ta cố gắng cứu hai người này bằng cách đỡ cái thanh cột này. Rồi, thì đây là cái cách sắp xếp cảnh quay trong bộ phim chính thức của Star Wars, và trong bộ phim này thì Yoda là người tốt, đúng không? Nhưng mà ở đây thì chúng ta có một cái ví dụ khác. Ở trong ví dụ này, trên YouTube người ta remix lại, cũng cùng một cảnh quay, cắt số lượng cảnh quay như thế này. Nhưng mà người ta sắp xếp lại, khiến cho giống như là nhân vật Yoda chúng ta đang chiến đấu với hai người tốt này, chứ không phải là chiến đấu với kẻ xấu Dooku của chúng ta. Được chưa? Và khi mà cuối cùng ông rút kiếm ra thì ông lại chiến đấu với chính hai người này. Và các bạn thấy là người ta cắt ở những cái đoạn cắt, nó làm cho chúng ta liên tưởng đến là nhân vật Yoda của chúng ta là kẻ xấu, đã chém hai người này ngã, và sau đó lại còn bẻ gãy cái cột này để đổ lên người hai người này. Và như vậy các bạn thấy là cùng số lượng cảnh quay như vậy, AB, đúng không? Như là một ví dụ cho bạn thấy là cùng một số lượng cảnh quay AB, B trước A sau, A trước B sau, nhưng mà cái cách sắp xếp nó sẽ làm gợi lên những ý nghĩa khác nhau. Đấy, thì đó chính là cái sức mạnh của các đoạn kết của chúng ta. Và cũng chính vì vậy mà khi mà người ta quay, người ta thường hay để lại những cái cảnh quay coverage, tức là nhiều góc máy khác nhau, để mà khi chúng ta dần chúng ta sẽ có nhiều cái tài nguyên để làm việc hơn. Một cái trường cảnh có những người đang ngồi nói chuyện như thế này trong một cái căn phòng, thì các bạn thấy chúng ta không chỉ quay ở một cái góc máy nhất định, mà người ta sẽ quay nhiều góc. Có góc thì tập trung vào nhân vật này, có góc thì tập trung vào hai người này, có góc thì tập trung vào một cái nhân vật khác. Và sau đó thì tất cả các góc máy này sẽ được kết hợp lại trong một cái chuỗi cảnh để mà tạo nên cái ý nghĩa riêng theo ý của người dựng phim và theo ý đạo diễn, theo kịch bản, được chưa? Và các bạn thấy là với việc kết hợp các góc máy phù hợp thì nó sẽ có những ý nghĩa khác nhau. Ở trong các cái loại phim Hàn Quốc, các bộ phim truyền hình Hàn Quốc, nó có một cái điểm đặc biệt rất là hay, đó là ở cuối mỗi tập thì người ta thường cắt ở một cái sự kiện nào đó mà nó thú vị, sau đó thì ở ngay tập sau thì người ta sẽ quay chiếu lại một phần các cái cảnh quay đó, đúng không? Các bạn, nếu ai mà chúng ta xem phim Hàn Quốc các bạn sẽ thấy, thì ở đây thì đây là phần cuối của cái tập trước của một bộ phim Hàn Quốc, và nhân vật nữ chúng ta đang tìm cách bấm mã số để đi vào trong phòng của nam chính của chúng ta, và sau đó đi ngang qua nam chính đang ngủ, và sau đó thì vô tình làm rơi một cái kính, làm bể kính, và nhân vật nam chính chúng ta phát hiện ra. Rồi thì ở tập sau, như các bạn thấy là người ta cũng sẽ lặp lại. Ở đây là giới thiệu đầu tập sau này, và ngay đầu tập người ta đã chiếu lại các cái sự kiện đã xảy ra trong tập trước, nhưng mà tất nhiên người ta có chèn vào các cái yếu tố mới. Mà ở đây thì là giải thích tại sao cái cô gái này lại biết cái mật mã đi vào phòng của nam chính. Nhưng mà tất nhiên đây là cảnh quay mà người ta đã dự tính trước trong storyboard. Nhưng mà ở đây bên cạnh đó, khi mà vào trong phòng rồi thì nó mới có thêm các góc máy mình gọi là coverage đó. Tức là khi mà nhân vật nữ chúng ta đi mở cửa đi vào thì chúng ta sẽ có thêm một góc máy quan sát cái nhân vật nam chính của chúng ta, và cho thấy là nhân vật nam chính đã tỉnh dậy khi mà cô gái này đi ngang qua. Đó, và đây rõ ràng là một góc máy mới mà trong cái cảnh quay cũ chúng ta không thấy. Ở trong tập trước thì các bạn thấy cô gái chỉ đi lướt qua thôi, và là đến thẳng cái hình. Còn ở đây các bạn thấy là nam chính của chúng ta tỉnh dậy nhìn xung quanh, thì đây là một cái góc máy coverage mà khi mà chúng ta quay các góc máy coverage như vậy, nó sẽ giúp chúng ta có thêm nguyên liệu để chúng ta dựng theo cái ý của mình, mở ra những góc quay mới, tạo ra những cái lặp lại những câu chuyện ở các tập trước, nhưng mà không tạo nên cái sự nhàm chán. Đó là một cái điểm hay của phim Hàn Quốc.
Một cái ví dụ khác đó là bộ phim Justice League. Thì các bạn đều biết là cái bộ phim Justice League của chúng ta thì nó lúc đầu nó ra mắt thì không được thành công lắm, cho nên thì hãng làm phim đã quyết định là sẽ mời đạo diễn Zack Snyder dựng lại cái bộ phim của mình, và cái bản dựng lại thì rất là được đông đảo người xem đón nhận. Thì đây là một cái bản so sánh, và các bạn biết là bên trái thì là cái bản gốc khi người ta chiếu phim, và bản bên phải là bản cắt lại của Zack Snyder. Thì ở đây như các bạn thấy, ngoài những cái cảnh mà bên màu trắng đen như thế này, tức là không tồn tại ở trong cái bản gốc, thì các bạn thấy là cái bản của Zack Snyder có thay đổi về tông màu sắc, chèn thêm một số cảnh quay mà cảnh bản gốc không có, đồng thời là cắt đi một số cái cảnh quay chẳng hạn như là hài hước ngớ ngẩn, chẳng hạn như là nhân vật anh siêu của chúng ta bị đập vào đầu, và sau đó thì thêm vào một số cái cảnh hành động hoành tráng hơn, chẳng hạn như là cảnh bay lên dài hơn rất là nhiều đó, và nó làm cho cái cảnh quay nó epic hơn, được chưa? Vậy thì tại sao cái ông Zack Snyder này ông lại dựng như vậy, và cái hiệu quả của nó như thế nào? Thì các bạn thấy là về màu sắc nó nghiêm túc hơn, nó đen tối hơn, nó phù hợp với cái vũ trụ Justice League của chúng ta, trung thành với cái franchise và vừa lòng fan. Cái thứ hai nữa là cắt bớt những cảnh hài hước ngớ ngẩn mà chúng ta thấy là nó cũng không có giúp ích gì cho cái câu chuyện của bộ phim. Và cuối cùng là thêm vào các cảnh hành động hấp dẫn để mà tôn lên cái tính epic, cái tính hoành tráng và bản ngã anh hùng của các siêu anh hùng chúng ta. Thì các bạn thấy đó, cũng cùng các cái số lượng cảnh quay như vậy thôi, tại vì người ta không thể nào người ta quay lại bộ phim được, mà đơn thuần cái ông đạo diễn và người dựng phim người ta chỉ xào nấu lại, sắp xếp lại, thêm vào bớt ra một số cảnh quay, chỉnh lại màu các thứ, là tự nhiên cái bộ phim nó mang cái ý nghĩa khác, nó mang cái phong cách khác, nó trung thành với phong cách của Justice League và nó làm vừa lòng khán giả hơn. Và qua đó thì các bạn thấy cái ví dụ của chúng ta là nó quan trọng như thế nào khi mà chúng ta sắp xếp đúng các cái trật tự về các đoạn cắt. Ở đây thì chúng ta sẽ nói tiếp về cái nguyên nhân để cắt. Thì đây là một cái rất là quan trọng, tại vì như các bạn xem phim Ấn Độ thì chúng ta đều biết là phim Ấn Độ nó có cái cách cắt rất là vô lý, tại vì là nó cứ cắt liên tục như thế này. Ví dụ như là trong một cảnh quay chúng ta có bao nhiêu người đang ở trong căn phòng, thì nó sẽ lần lượt cắt từ người này sang người kia, và từ khuôn mặt này sang khuôn mặt kia. Thì những cái đoạn cắt như thế này mình cảm thấy nó không có ý nghĩa gì, và ngoài người Ấn Độ ra thì mình cũng không nghĩ là, chắc là trên thế giới này cũng không có ai cảm thấy thích thú với cái kiểu cắt này. Thì để tránh cái trò nó không được hay ho như thế này, không có tí nghệ thuật nào như thế này, thì chúng ta sẽ có lý do để cắt. Thì ở đây thì mình tổng kết lại, tổng cộng là có 5 cái lý do để chúng ta cắt. Thì mình sắp xếp theo cái độ quan trọng từ trên xuống dưới. Thì cao nhất chúng ta sẽ là emotion, tức là cảm xúc. Cảm xúc ở đây tức là cảm xúc của người xem, chứ không phải là cảm xúc của diễn viên. Cảm xúc diễn viên thì cái đó nó cũng quan trọng, nhưng mà đó là thuộc về phần diễn xuất, thuộc về phần nội dung câu chuyện ha. Còn ở đây mình đang nói là cái cách dựng chúng ta như thế nào để chúng ta đẩy được cái cảm xúc của người xem lên, thì cái đó là quan trọng nhất. Thì để một bộ phim thành công thì người xem phải cảm thấy thích thú, yêu thích bộ phim, yêu thích video của mình, và để yêu thích thì họ phải có cảm xúc với nó. Cái video của chúng ta nói về chuyện tình cảm lãng mạn thì người xem phải cảm thấy thật là nhẹ nhàng, êm ái. Còn nếu mà cái bộ phim chúng ta về những tình huống nguy hiểm thì người xem phải thực sự cảm thấy hồi hộp, hấp dẫn, được chưa? Cho nên mình đặt cái emotion lên hàng đầu. Vậy thì cái emotion này như thế nào? Thì giống như là nhiếp ảnh, thì chúng ta quay phim tức là chúng ta cũng đang cố gắng bắt lấy những cái cảm xúc chân thực nhất của diễn viên, những cái lúc cao trào để đẩy cái cảm xúc của diễn viên cũng như là cảm xúc của người xem lên. Và theo cái cuốn sách In the Blink of an Eye của Walter Murch, thì trong đó người ta thường nói cảm xúc của diễn viên được tập trung vào đôi mắt, và khi mà chúng ta chớp mắt, diễn viên chớp mắt, thì chúng ta nên cắt ở ngay thời điểm đó để mà tránh cái dòng cảm xúc nó bị gián đoạn. Thì nó là một lý thuyết vậy thôi, nhưng mà để chúng ta thấy là cái sự quan trọng của cái việc khi chúng ta cắt để mà đẩy cảm xúc lên ha.
Thì ở đây mình có một cái ví dụ ở trong bộ phim Hollywoodland Superman. Thì ở đây là nhân vật chúng ta đang giả làm Superman, và trong lúc mà đoạn đầu thì rất là vui vẻ như này, thì bắt đầu chúng ta sẽ có những cái tình huống xảy ra khi mà màn biểu diễn này kết thúc. Thì chúng ta cùng xem thử. Well, hello there, young man. What's your name? Kenneth Giles. Can I shoot you? Đó, thì ngay tình huống này các bạn sẽ thấy là bắt đầu chúng ta có một cái tình huống căng thẳng, đó chính là cậu bé đã cầm một cái khẩu súng thật đến để thử nghiệm bắn vào Superman của chúng ta, vì cậu bé tưởng nhân vật của chúng ta chính là Superman thật, đúng không? Kenneth? Why would you want to do something like that? So the bullet bounces off, can I? Well, if you did shoot me, and the bullet bounced off, it might accidentally hit someone else. We don't want that to happen, do we? No. Why don't you just, you and I, here we go, partner. Why don't you just give me that? Just hand me that for 1 minute. You think I don't see what you're doing? Rồi thì các bạn thấy trong cái trường cảnh mà người ta vừa cắt thì có cái sự khi mà người ta cắt thì khi mà cái hành động, cái sự việc nghiêm trọng bắt đầu nó diễn ra, thì các cái cách cắt cảnh của họ có sự thay đổi trong cái nhịp. Cái quan trọng nhất là cái nhịp. Các bạn thấy bắt đầu từ cái giây phút này khi khẩu súng xuất hiện đó, thì người ta đổi liên tục các góc máy và đi qua cái gì? Đi qua khuôn mặt của diễn viên, phản ứng của diễn viên, đi qua cái nòng súng. Đây là cái hình ảnh rất là quan trọng. Và sau đó thì đi qua cảm xúc của những người xung quanh. Tất cả những cái này thì dùng để đẩy cái cảm xúc của người xem lên, tại vì chúng ta sẽ cảm thấy đồng cảm với cái nỗi lo của tất cả những cái người có mặt ở đây trước cái sự xuất hiện của khẩu súng có thật. Và sau đó cái nhịp cắt của người dựng phim ở đây càng ngày càng gấp gáp và dồn dập hơn. Và khi mà cái nhân vật chúng ta bắt đầu tiến lại gần để cố gắng lấy lại khẩu súng, thì các cái nhịp cắt nó sẽ dần dần nó nhanh hơn. Các bạn thấy nó sẽ chuyển nhanh hơn từ cái nhân vật chúng ta đến cậu bé, đến quay lại trở lại nhân vật, đến cậu bé, rồi đến cái nòng súng, rồi đến cái hành động liên tục, dần dần nó càng ngày càng nhanh lên, và dần dần người ta chốt lại bằng một cái yếu tố rất thông minh, đó chính là tiếng còi xe, nó giống như là tiếng súng của mình. Và đây là một cái chiêu rất là hay của người dựng phim, vì nó giúp tạo ra cái cảm xúc, cái cao trào climax cho một cái đoạn phim của mình. Và như vậy cái cách cắt này nó làm cho cái chuỗi cảnh của chúng ta nó được đẩy cảm xúc lên càng ngày càng cao, đồng thời là kết thúc bằng một cái điểm cao trào rất là hợp lý. Tương tự như vậy là trong phim Maverick. Trong Maverick này bạn đều nhớ một cái chuỗi cảnh khi mà Maverick của chúng ta cố gắng đẩy vận tốc của chiếc máy bay lên cái vận tốc Mach 10. Và để đẩy cao trào của cảnh quay thì các bạn thấy là người ta liên tục chuyển giữa các cái biểu cảm của nhân vật với cái đồng hồ, với động cơ để chúng ta thấy là cái chiếc máy bay đang rất cố gắng, đang rất nỗ lực, cũng như là nhân vật chính của chúng ta đang rất nỗ lực để có thể đưa chiếc máy bay lên cái vận tốc 10 Mach. Và các bạn cũng sẽ thấy là cái nhịp cắt càng ngày nó càng nhanh hơn. Surface temp rising. Come on, sweetheart, just a little more. Just a little. Come on. Come on. Và cuối cùng chúng ta cũng kết thúc bằng một
đoạn cao trào, đó chính là khi mà đồng hồ nhảy sang số 10, được chưa? Đó là một cái điểm kết thúc rất tốt dành cho cái chuỗi cảnh của chúng ta cắt theo cảm xúc. Rồi thì như các bạn thấy, cắt theo cảm xúc thì nó có giá trị rất là lớn, vì nó giúp mang cái cảm xúc của chúng ta đến với người xem. Cái yếu tố thứ hai quan trọng không kém đó chính là story. Thì story tức là sao? Tức là một khi chúng ta không thể tìm được một cái lý do thích hợp để mà đẩy cảm xúc, thì chúng ta có thể dựa vào câu chuyện. Thì đơn giản là chúng ta sẽ làm sao đó đẩy cái câu chuyện tiến tới. Và tiến tới bằng cách nào? Tiến tới bằng dựa vào không gian hoặc là thời gian. Tức là đưa câu chuyện, đưa người xem, đưa nhân vật của mình đi từ một cái bối cảnh này sang một bối cảnh khác. Thì đó cũng là một cái dạng đẩy câu chuyện, hoặc là các đoạn đối thoại của giữa hai nhân vật chúng ta để mở ra một cái nội dung mới, hoặc là khi mà nhân vật chúng ta thực hiện một cái hành động gì đó và chúng ta follow theo, chúng ta đi theo cái hành động đó để xem cái kết quả nó như thế nào, thì tất cả những cái đó nó gọi là cắt theo story, cắt theo câu chuyện. Thì ở trong cái ví dụ này thì các bạn sẽ thấy nhân vật Michael Jackson của chúng ta khi mà bước vào trong một cái quán bar và bắt đầu là anh ấy móc trong túi ra một cái đồng xu và búng nó, thì rõ ràng đây là một cái hành động cũng gây tò mò, và vì nó tò mò cho nên là khi mà cái đồng xu bắt đầu bay đi đó thì bắt đầu người ta sẽ cắt. Và người ta cắt để làm gì? Người ta cắt để đi theo cái đồng xu của chúng ta, để xem cái đồng xu đi đâu, và cuối cùng là người ta sẽ cho chúng ta xem cái kết quả của cái hành động đó, tức là cái cảnh đồng xu rơi vào trong cái máy. Và như vậy tất cả những chuỗi cảnh này các bạn thấy nó không phải dùng để đẩy cảm xúc, mà nó dùng để đẩy câu chuyện tiến tới ha, đẩy và đưa chúng ta đi theo một cái sự việc dẫn đến cái hậu quả gì đó. Vậy thì khi mà chúng ta cắt để đẩy câu chuyện thì đôi khi chúng ta có thể skip qua, tức là chúng ta có thể bỏ qua các cái yếu tố dư thừa. Tức là sao? Ví dụ như trong cảnh trong phim The Pianist, thì khi mà các nhân vật chúng ta nghe tin là quân đồng minh đã tuyên chiến với Đức, và nhân vật của chúng ta hiện tại đang ở Ba Lan thì cảm thấy rất là hạnh phúc vì có thể là sẽ không thoát khỏi chiến tranh, và các nhân vật chúng ta bắt đầu vui vẻ ăn mừng. Mama, that was a great dinner. Thì ngay sau cái đoạn ăn mừng này, chúng ta sẽ thấy cái người dựng phim người ta sẽ cắt ngay cái thời điểm này và người ta chuyển sang một cái sự việc mà nó mang cái tầm quan trọng và nó giải thích tất cả những cái sự việc sẽ diễn ra sau đó. Đó tức là quân Đức đã tràn vào Ba Lan, đã chiếm đóng Ba Lan, và các nhân vật chúng ta đứng từ xa nhìn với một cái thái độ rất là chán nản. Thì các bạn thấy đó, để đẩy câu chuyện tiến tới, đúng không? Tức là sau khi biết được tin tức có vẻ vui vẻ này, thì sau đó thì hóa ra là sự việc nó lại không được như vậy và quân Đức vẫn xâm chiếm Ba Lan. Thế thì chúng ta không cần phải kể tất cả các yếu tố rườm rà là tại sao quân Đức lại tràn vào Ba Lan, là tại sao các sự việc này lại xảy ra. Chúng ta chỉ cần cắt ngay từ sau cái thời điểm ăn mừng này và chuyển sang cái cảnh quân Đức chiếm đóng như thế này, thì các bạn thấy nó là một cái kiểu cắt để đẩy câu chuyện, và nó bỏ qua rất là nhiều các yếu tố dư thừa để đỡ làm mất thời gian của người xem, và cũng đồng thời là để đẩy câu chuyện tiến tới nó nhanh hơn. Cho nên ngay sau khi hai người đã nói xong thì chúng ta sẽ có tình huống diễn ra liền. Max. I like talking with you, Stalker. Đó thì đó là một cách đẩy câu chuyện rất thường thấy trong phim hàng ngày nay. Như các bạn thấy, ngay sau khi không còn gì để có thể nói nữa thì chúng ta cắt để đẩy câu chuyện tiến tới. Trong ví dụ này ở trong phim James Bond thì các bạn thấy là James Bond thì nhận được cuộc gọi báo nguy hiểm và phải di chuyển ngay, phải rời khỏi căn nhà này ngay. Thì các bạn thấy là chúng ta cắt sang một số cảnh giải thích về vị trí, giải thích về sự việc. Sau đó thì cắt sang cảnh James Bond nhìn những cái người yêu thương của mình, và sau đó là chúng ta cắt ngay sang cái cảnh là rời khỏi nhà ngay lập tức vào trong xe.
Và ví dụ với cái tình huống này, nếu mà các bạn chèn vào thêm những cảnh chẳng hạn như là James Bond chạy lại gọi hai mẹ con thay đồ, thay đồ cho em bé, mang theo đồ ăn đồ uống, nhét vào xe rồi các thứ, thì các bạn thấy rõ ràng nó rất là dư thừa. Thế cho nên khi mà chúng ta cắt với yếu tố story này thì cái quan trọng là chúng ta hãy bỏ qua những cái yếu tố dư thừa. Và cũng quan trọng nhất là các bạn cần nhớ trong đầu, đó là chúng ta cắt như vậy để chúng ta đẩy câu chuyện tiến tới càng nhanh càng tốt ha. Rồi, thứ ba, lý do thứ ba của mình đó chính là rhythm. Thực ra thì ba cái yếu tố dưới cùng này, tức là rhythm, eye tracking và position và space, là những cái yếu tố mà nó thường là nó sẽ liên quan, nó cũng có cái tầm quan trọng ngang ngửa nhau thôi. Như bạn thấy ở đây số phần trăm nó khoảng tầm 17-4 thôi. Thì có nghĩa là ngoài hai cái yếu tố quan trọng nhất là cảm xúc và story như trên đây, thì nếu mà chúng ta không tìm thấy được những cái lý do đó thì các bạn có thể lựa chọn bất kỳ một cái yếu tố nào dưới đây để chúng ta thực hiện cắt cảnh. Và cái yếu tố thứ ba đó là rhythm tức là nhịp. Nhịp thì ví dụ như trong một cái MV thì nhịp chúng ta cắt theo nhạc, chúng ta cắt theo beat, thì cái đó gọi là nhịp. Và ở đây thì đôi khi trong phim thì chúng ta cắt chủ yếu là để phục vụ cho cái việc tạo ra một cái chuỗi cảnh nó mang cái tính nhịp nhàng, mang cái tính biểu thị một cái ý nghĩa gì đó, mang tính lặp lại thôi, chứ nó không có ý nghĩa gì lắm, không có cảm xúc, cũng không có câu chuyện gì mấy. Thì ở đây là trong bộ phim Rocky của chúng ta, khi mà Rocky của chúng ta đang tập luyện rất là hăng hái để chuẩn bị cho một trận đấu, thì những cái cảnh tập luyện này nó được cắt và nó sắp xếp kiểu như dạng college, sắp xếp với nhau liên tục với một cái thời lượng ngang ngửa nhau, mỗi cảnh cũng chỉ tầm 10 giây 15 giây gì đó, và thể hiện là Rocky đang tập luyện rất là chăm chỉ. Và cái này nó gọi là một cái nhịp, tạo ra một cái nhịp trong cái chuỗi cảnh của chúng ta. Rồi, cái hai yếu tố còn lại đó chính là eye tracking, position và space. Nó là cái gì? Tức là ở đây các bạn sẽ thấy là một cái video của chúng ta nó giống như là một cái sân khấu. Khi chúng ta quay một cái video hình chữ nhật như thế này, nó giống như một cái sân khấu, diễn viên chúng ta đứng trong đó ha, để diễn xuất. Rồi bối cảnh của chúng ta bàn, ghế, cửa chẳng hạn, được chưa? Đó. Thì trong cái sân khấu này, một cái không gian 3D ha, thì khi chúng ta muốn thực hiện một đoạn cắt mà chúng ta không có ý nghĩa gì về cảm xúc hay là story, câu chuyện hay là rhythm gì hết, thì chúng ta có thể thực hiện dựa vào eye tracking. Eye tracking tức là những cái góc nhìn của người xem, và cái góc nhìn này thay đổi khi mà có một sự việc diễn ra. Chẳng hạn ở đây đột nhiên ở trên bàn có một khẩu súng, và diễn viên chúng ta sẽ với tay để lấy khẩu súng này. Thì khi mà diễn viên bắt đầu giơ tay ra cầm lấy khẩu súng, thì một cái logic, một cái quan điểm logic là gì? Là chúng ta sẽ cắt cảnh sang cái góc gần của cái ghế này, trên đó có cái khẩu súng, đúng không? Và tay diễn viên giơ tay ra để cầm lấy khẩu súng. Thì như vậy tức là chúng ta đang cắt theo dạng eye tracking, tức là khi một cái hành động nào đó diễn ra, người xem muốn nhìn cho rõ xem hành động đó là cái gì, và người nhân vật của chúng ta đang cầm lấy cái gì, thì chúng ta đơn thuần là chúng ta theo logic chúng ta cắt sang cái góc cận để cho người xem biết là người diễn viên này đang cầm lấy cái gì. Và ví dụ cũng tương đồng như vậy, chúng ta sẽ có position and space. Position and space tức là về không gian. Thì không gian cũng như vậy, tức là ví dụ với cái cửa của mình có một người đi ra hoặc có một người đi vào, thì khi có một nhân vật khác đi vào trong căn phòng, hoặc là cái nhân vật chính của chúng ta đi ra khỏi căn phòng, thì chúng ta sẽ cắt sang cái cảnh tiếp theo. Thì các bạn tưởng tượng ví dụ khi nhân vật chính của mình trong cái sân khấu này, trong cái cảnh phim này có mỗi cái nhân vật của mình thôi, mà nhân vật của mình đi ra khỏi khung hình, thì trong cái căn phòng này đâu còn gì đâu, đúng không?
trong căn phòng này sẽ chỉ còn cửa sổ rồi bàn ghế các thứ, thì nó rất là vô nghĩa khi chúng ta tiếp tục giữ lại cái cảnh quay này. Thì chúng ta bắt buộc là theo logic chúng ta phải cắt sang cái cảnh bên ngoài khi mà nhân vật của mình đã bước ra khỏi nhà, được chưa, để đi ra khỏi nhà. Thì đó chính là cái logic trong cái việc lựa chọn cái yếu tố này. Vậy thì ở đây là một cái ví dụ khi mà nhân vật của chúng ta bước ra khỏi nhà thì chúng ta cắt cảnh. Như các bạn thấy đó, khi nhân vật của mình vừa mở cửa bước ra khỏi nhà một cái thì chúng ta cắt sang cái cảnh bên ngoài, khi mà để chúng ta biết là ra bên ngoài thì là ông ấy đi đâu. Tại vì nếu các bạn tưởng tượng là nếu mà sau khi nhân vật của mình đã các bạn tưởng tượng là nếu mà như trong cái cảnh quay này, khi mà nhân vật của mình đã bước ra khỏi cái khung hình rồi mà chúng ta lại vẫn giữ nguyên cái cảnh quay bên trong nhà, trong khi trong đó không còn ai, không còn nhân vật chính, thì nó trở thành rất là vô duyên, đúng không? Thì cái này nó chính là space and position. Và như trong cảnh quay này, khi mà nhân vật nữ của mình cái người xem người ta sẽ muốn quan sát các không gian của cái chuồng, của cái nơi bí ẩn này. Thì như vậy các bạn thấy người ta sẽ và như vậy là các bạn thấy chúng ta đã đi qua được những cái lý do để cắt cho cái video của mình. Thì hy vọng là cái bài này sẽ có ích cho các bạn. Và ở đây thì trong cái phần mô tả của video thì mình có một cái bài tập nhỏ để các bạn có thể thử nghiệm. Đó là trong đó thì mình có những cái set video. Trong mỗi cái folder set này thì chúng ta sẽ có một số cái video nhất định ở trong cùng một cái bối cảnh có đâu đó có liên quan đến nhau. Thì các bạn có thể đưa nó vào trong cái phần mềm dựng theo ý của các bạn. Và chúng ta sẽ thử sắp xếp các cái yếu tố này, các cái cảnh quay này theo một cái trật tự nào đó mà các bạn cảm thấy là nó có lý. Ở đây ví dụ trong cái set số 3 này các bạn thấy là chúng ta có những cái cảnh quay cô gái ở trong một cái trang trại, và cô này làm một số động tác. Thì mình sẽ sắp xếp như thế nào? Thì chúng ta cũng sẽ áp dụng cái quy tắc chẳng hạn như là cắt để đưa câu chuyện tiến tới, cắt theo không gian thời gian. Thì ví dụ đây, cảnh quay đầu tiên các bạn thấy cô gái đang nhìn một cái hướng nào đó, theo như cái logic là eye tracking, thì chúng ta phải cho người xem biết là cô gái đang nhìn cái gì, và tất nhiên là nhìn ra bên ngoài, và bên ngoài thì chúng ta sẽ có cảnh tiếp theo là con bò, đúng không? Vậy thì ở đây mình sẽ tạo một cái sequence và chúng ta sẽ đưa cái video đầu tiên vào, đó chính là cô gái của chúng ta. Và cô gái đang nhìn ra ngoài, được chưa? Đấy, và sau đó thì sao? Nhìn ra ngoài thì chúng ta sẽ có cái cảnh bên ngoài để chúng ta theo quy tắc eye tracking, chúng ta sẽ cho người xem biết là cô đang nhìn cái gì. Và sau khi nhìn xong thì chúng ta bắt đầu đẩy câu chuyện theo dạng story, tức là nhìn rồi cô gái làm gì thì cô gái sẽ cảm thấy muốn ra khỏi cái nhà và đi ra cánh đồng. Ra cánh đồng cảm thấy rất là thoải mái thì chúng ta sẽ cắt sang cảnh cô gái tung tăng ngoài cánh đồng. Và sau đó thì sao? Chúng ta lại tiếp tục đẩy câu chuyện bằng các cái hành động để dẫn đến cái việc là cô gái sẽ đến với con bò. Ở đây thì cô sẽ đưa tay hái một chút cái ngọn cỏ ở đây. Sau đó thì chúng ta sẽ đến cảnh cô gái đi đến gần con bò và cuối cùng là cho bò ăn ha. Thì các bạn sẽ thấy đây là một cái chuỗi những cái sự việc nó dần dần nó đẩy câu chuyện tiến tới cái hành động cuối cùng, đó là đưa cho con bò ăn. Và như vậy là nếu mà các bạn bỏ một cái đoạn nào đó, ví dụ như mình bỏ cái đoạn cô gái hái cỏ này đi, thì các bạn có thể thấy là nó sẽ hơi vô lý ở cái chỗ là khi mà cô gái đang tung tăng ở trên cánh đồng
lại đột ngột đến gần con bò. Nó là một cái sự gián đoạn về không gian và thời gian, và đồng thời là chúng ta cũng không giải thích được cái việc tại sao con gái lại có cỏ để cho bò ăn, đúng không? Như vậy thì đây là những cái bài tập cũng rất là đơn giản, và để các bạn có thể thử nghiệm cái cách phối hợp các cái video, các cái cảnh quay với nhau như thế nào, để chúng ta tạo ra các cái dòng chảy thị giác cho video của mình. Thì bài hôm nay xin phép kết thúc ở đây. Hy vọng là cái tutorial này sẽ có ích cho các bạn trong việc chúng ta dựng phim cho nó có ý nghĩa cũng như là nghệ thuật. Một lần nữa thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Mong là các bạn tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng nội dung mới cho chúng ta. Và các bạn nhớ là tất cả những cái software plugin, stock footage mà mình sử dụng trong các bạn của mình thì đều có gắn link download trong phần mô tả của video. Thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại.